Cả nhà thấy bách rau sau lưng của Ninh là cái gì chưa? Wow, ngược dòng lịch sử ha. Cả nhà hãy cùng Ninh khám phá bảo tàng quân sự Việt Nam. Đây là một trong những bảo tàng có thể nói là lớn nhất của quân đội trên cả nước luôn cả nhà ơi. Vlog tuần này cả nhà sẽ cùng Ninh đến với một nơi có thể nói là lưu dấu ấn lịch sử vẻ vang nhất trong công cuộc đấu tranh của dân tộc Việt Nam chúng ta. Thì Ninh xin mời cả nhà tham quan và khám phá cùng với Ninh với bảo tàng quân sự có thể nói là lớn nhất tại Việt Nam chúng ta tới thời điểm hiện tại. Khi đặt chân tới đây, Ninh cảm nhận được rõ ràng sự thiêng liêng và hào hùng của dân tộc trong những năm tháng chiến tranh gian khổ nhưng đầy khí phách. Ấn tượng đầu tiên là không gian trưng bày ngoài trời với những hiện vật đồ sộ như máy bay, xe tăng, pháo cao xạ, những chứng nhận lịch sử đã từng góp phần làm nên chiến thắng lẫy lừng trong cuộc kháng chiến. Cả nhà hãy cùng Ninh bắt đầu vào vlog này luôn nha. Sáng ngày hôm nay trời Hà Nội rất là đẹp. Để mà đi tới được bảo tàng quân sự Việt Nam, Ninh đã qua được những con đường rất là đẹp, rất là nhiều dấu ấn tại Hà Nội. Để đến được địa điểm này thì Ninh phải đi qua một cái hầm, qua một đại lộ Thăng Long và tính thời gian khoảng 30 phút để đến được địa điểm này. Do Ninh đi vào cuối tuần ở cả nhà nên là cả nhà thấy dòng người và các bạn học sinh đang đến để mà viếng thăm bảo tàng rất là đông luôn. Khi cả nhà đi từ đại lộ Thăng Long rẽ phải thì cả nhà sẽ gặp một cái bãi đậu xe rất là rộng lớn, thì chúng ta đã tới địa điểm nha cả nhà. Cả nhà thấy bách rau sau lưng của Ninh là cái gì chưa? Wow, ngược dòng lịch sử ha. Cả nhà hãy cùng Ninh khám phá bảo tàng quân sự Việt Nam. Đây là một trong những bảo tàng có thể nói là lớn nhất của quân đội trên cả nước luôn cả nhà ơi. Thì thật sự mà nói cái bảo tàng này cả nhà từ trung tâm Hà Nội chúng ta chạy ra đây mất khoảng 12-13 cây số gì đó. Nhưng mà thật sự ra tới đây sẽ không làm cả nhà thất vọng đâu. Phía sau lưng Ninh là cả nhà đã thấy nguyên một rừng người luôn, trời rất là đông, các du khách đang tham quan hết cả nhà. Thì hiện tại bảo tàng đang được miễn phí là tới cuối tháng 12 luôn hay sao á cả nhà, nên là cả nhà thấy rất là đông du khách tới đây, đặc biệt là những cô chú quân đội rồi những em học sinh học tất cả các trường, hầu như là bữa nay là chủ nhật ha, là các em đều về đây để mà tham quan khu này. Thật sự khi mà bước vào khu này nên rất là choáng ngợp cả nhà ơi. Thứ nhất là diện tích quá lớn, thứ hai là không gian quá đẹp, và thứ ba là người dân quá là đông luôn. Tại cái lịch sử chút xíu hết cả nhà, thì cái bảo tàng này nó đã có từ rất lâu rồi, tức là bình cũ rượu mới á cả nhà. Thì bảo tàng này có từ năm 1956 lận, sau đó là được phát lên mình một chiếc áo mới ha, khai trương vào tháng 11 năm 2024. Tính tới thời điểm này là 68 năm, cả nhà có thể thấy không, rất là hoành tráng luôn. Thật sự lần đầu tiên nên thấy được một cái bảo tàng quá vô cùng hoành tráng ở trên nước Việt Nam chúng ta. Thì khi cả nhà nhìn từ ngoài, cả nhà nhìn vào ha, cả nhà sẽ thấy một cái tháp cao, một quảng trường và một trung tâm trưng bày chính, và hai bên sẽ là những hiện vật như là máy bay, tiêm kích, tên lửa, xe tăng, rồi những pháo ở hai bên, trông rất là hoành tráng luôn đó nhà ơi. Vô đây giống như là chúng ta đang đi vào cuộc chiến vậy. Thì bây giờ đó, nếu mà cả nhà đứng ở đây, cả nhà nhìn, cả nhà chụp hình check in đó ha, thật sự với máy ảnh thông thường cả nhà không thể nào chụp được hết toàn cảnh nguyên khu này ha. Thì cả nhà chỉ có thể chụp được hát thôi, là nửa thôi, thì cả nhà mới có thể là chụp được thôi ha. Nhưng mà Ninh có một cái tip này để hướng dẫn cho cả nhà, nếu mà nhà chụp hình nha, cả nhà nên dùng chế độ panorama ha, thì cả nhà có thể chụp được toàn cảnh khu này. Nhưng mà thật sự hình nó nhỏ xíu à cả nhà ơi, nên là Ninh khuyên cả nhà nên chụp mỗi một góc một kiểu thì nó sẽ đẹp hơn nha. Rồi thì Ninh sẽ nói sơ về cái tổng diện tích của cái khu vực này ha, là nó rộng tới 186.600 m² cả nhà. Thì tổng diện tích cái khu này cả nhà rộng vô cùng, rộng tới 386.600 m². Trời ơi, rất là rộng nha. Rồi thứ hai là nó có, nếu mà cái nhà nhìn về tòa tháp chính nè, là nó có 4 tầng và 1 tầng trệt. Nếu cả nhà nhìn về cái tòa tháp này ha, thì nó cao 45 tầng.
Cả nhà nhìn qua tòa tháp ha, đây là điểm nhấn lớn nhất của trong cái kiến trúc của nguyên cái khu vực này á. Thì cả nhà thấy nó cao 45 m. Thì theo như thông tin nên được biết á, và mọi người truyền miệng nhau đó nha, nhưng mà thông tin chính thống thì nên không biết, thì 45 m này tượng trưng cho năm 1945 đó. Thì không biết đúng không nha, cái này nên phải nghiên cứu lại đó. Thì như các nhà thấy ha, người ta rất là đông xung quanh cái tòa tháp để mà chụp hình, đặc biệt là những em bé vô đây rất là thích luôn cả nhà. Cái khu trưng bày này ở nhà nó có lưu giữ 4 bảo vật cấp quốc gia nha. Thì nó có 2 xe tăng và 2 máy bay tiêm kích nha. Rồi nên nói sơ sơ vậy là cả nhà đủ hiểu ha. Còn cả nhà nào muốn chi tiết hơn thì cả nhà có thể lên Google search nha. Còn bây giờ bắt đầu đi vào trong thì Nên sẽ nói nhiều hơn về ở bên trong cho cả nhà xem nha. Xin mời cả nhà mình đi vô nha. Bảo tàng lịch sử quân sự Việt Nam mới được xây dựng với thiết kế hiện đại, nhiều công năng. Kiến trúc bảo tàng không chỉ đơn thuần là một công trình trưng bày về lịch sử chiến tranh, mà còn tạo một không gian chung để khách tham quan tương tác và trải nghiệm về cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng. Mời cả nhà bước vào không gian đầu tiên á, của trong cái bảo tàng này. Cả nhà thấy hai bên bức tường có những cái khoảnh khắc thời gian á, cột mốc thời gian người ta ghi nhận lại trong suốt quá trình lịch sử chiến đấu của dân tộc Việt Nam ha cả nhà. Tổng diện tích toàn tòa nhà chính rộng 64.640 m², tổng chiều cao 35,8 m. Trong không gian hai bên cánh của tòa nhà là khối biểu tượng khát vọng hòa bình với những cành cây, mầm xanh và cánh chim bồ câu bay lên từ xác máy bay. Vào không gian trung tâm, cả nhà sẽ gặp một cái chiếc mic. Bước qua sảnh chính là nơi trưng bày chiếc én bạc MiG-21 mang số hiệu 4324. Điều gây ấn tượng và bất ngờ đối với khách tham quan đó chính là chiếc MiG-21 khổng lồ được treo trên các sợi cáp gắn với mái, tạo cảm giác như đang xuất kích bảo vệ bầu trời Tổ quốc. Kết hợp cùng với màn hình LED lớn giới thiệu vẻ đẹp Việt Nam và các nội dung về lịch sử, văn hóa, truyền thống dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam. Không gian trưng bày bên trong bảo tàng tại tầng 1 được chia làm 6 chủ đề. Chủ đề 1, buổi đầu dựng nước và giữ nước. Chủ đề 2, bảo vệ nền độc lập từ năm 939 đến năm 1858. Chủ đề 3, chống thực dân Pháp, giành độc lập dân tộc năm 1858 đến năm 1945. Chủ đề 4, kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược năm 1945-1954. Chủ đề 5, cuộc kháng chiến chống Mỹ năm 1954 đến 1975. Chủ đề 6, xây dựng và bảo vệ đất nước từ 1976 đến ngày nay. Quân và dân Việt Nam đã phối hợp và mở liên tiếp ra các trận đòn đánh như là có thể kể đến là Đất Bắc, Bình Đã, Ba Gia, Đồng Xoài. Và với chiến thắng Đồng Xoài thì đây cũng là chiến thắng mà chúng ta đã thất bại hoàn toàn chiến lược chiến tranh đặc biệt của Đế quốc Mỹ. Tiến trình tham quan, du khách sẽ lần lượt đi qua 6 khu trưng bày của 6 chủ đề với cách sắp xếp, bố cục theo trình tự thời gian. Trước tượng của vị tướng Trần Thảo á, ông là một trong 10 vị tướng nổi tiếng nhất thế giới đó cả nhà. Tại vì á, ông có công là dẹp quân Mông Nguyên ha, 3 lần chiến thắng quân Mông Nguyên, mà cả nhà biết thời điểm đó là quân Mông Nguyên á là chiếm hầu như một nửa châu Âu và toàn châu Á luôn. Nhưng mà đánh tới nước Việt Nam chúng ta thì lại không phải, và ông Trần Đạo là người đã có công để mà dẹp quân Mông Nguyên đó cả nhà.
lên tầng 1 nha cả nhà. Tầng 1 là chủ đề thứ hai. Cả nhà ơi, nên bật mí cho cả nhà điều này nha. Tại vì hiện tại bây giờ á là chúng ta chỉ có thể tham quan ở tầng trệt thôi, vì lý do là tất cả các tầng còn lại chưa thi công xong, nên là tất cả mọi thứ đều chỉ tập trung ở tầng trệt thôi. Thì nếu thời gian sắp tới mà cả nhà có muốn tham quan thì cả nhà hãy chờ tới lúc mà hoàn thành hết thì cả nhà đi một lần luôn. Suy nghĩ sẽ là một cái trải nghiệm rất tuyệt vời, và cả nhà phải bỏ nguyên một buổi sáng hoặc nguyên một buổi chiều hoặc là nguyên một ngày thì cả nhà mới thấu hiểu hết được cái khu vực này cả nhà ơi. Tại thật sự nó lớn vô cùng luôn, đi mà giống như là mình đang bị lạc luôn á cả nhà. Thì đây là một trong những cái bảo tàng mình thấy rất là hoành tráng và ý nghĩa nha. Nên nghĩ cả nhà thật sự nên đến bảo tàng này. Đây là một những bảo tàng sự nên rất là thích, tại vì nó kết hợp giữa công nghệ hiện đại vào trong những hiện vật trong quá khứ luôn cả nhà, nên là thấy rất là hay. Khi mà đi tham quan bảo tàng cả nhà nên né những ngày cuối tuần ra, nếu mà cả nhà nào mà thích sự yên tĩnh nha, tại vì cuối tuần là rất đông. Cánh bên phải, trái là khu trưng bày các hiện vật ngoài trời. Phía bên trái, trưng bày những vũ khí, trang bị của quân đội và nhân dân Việt Nam sử dụng trong kháng chiến chống Pháp, Mỹ xâm lược và sử dụng trong huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu thời kỳ xây dựng và bảo vệ đất nước. Tiêu biểu có pháo 85mm, pháo cao xạ 57mm, xe tăng PT-67 số hiệu 555, máy bay MiG-17 số hiệu 2047, máy bay Su-22. Hay lắm cả nhà ơi, nên mới nghiệm ra được cái này. Tức là khi mà cả nhà ở ngoài, cả nhà bước vào, cả nhà thấy hai bên đó là sẽ có những cái xe tăng rồi tên lửa máy bay ha. Tức là một bên đó, bên trái của Ninh nè là của Việt Nam, bên phải bên kia là Mỹ. Hai bên giống như là đang sắp lá cà nhau rồi đó cả nhà. Nên đi từ nãy giờ nên mới phát hiện ra cái này, thì thấy điều này rất là hay để gửi đến cả nhà. Thì thông tin này cũng rất là bổ ích nha. Bên đây là tất cả những cái gì mà của quân đội Việt Nam lúc bấy giờ sử dụng ha, để chiến đấu. Còn bên kia là tất cả những cái gì Mỹ mà chúng ta thu được từ Mỹ thì chúng ta cũng đem để lại đây. Cảm ơn các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để ủng hộ Ninh. Và đừng quên bấm vào cái chuông để đón xem các tập tiếp theo các bạn nhé.